tại vì trước hết là gia đình là có cô Xuân là đủ tiêu chuẩn đi rồi chỉ tiêu, nhưng mà còn thiếu một chút xíu nữa là coi lại các đầu tiên ta sẽ hát bài xin đôi ba tiếng Chúa. Xin Cha và Con và Thánh Thần. Xin ngôi ba Thiên Chúa gửi xuống trên chúng con ban hồng ân chan chứa thấm nhuần hồn xác chúng con biết tiểu vương Hê-rô-đê nghe rằng tiếng Đức Giê-xu thì nói với những kẻ hậu cận rằng đó chính là ông Gioan Tẩy Giả. Ông đã từ cõi chết trỗi dậy nên mới có quyền năng làm phép lạ. Số là vua Hê-rô-đê đã bắt trói ông Gioan và tống ngục vì bà Hê-rô-đê và ông Phi-líp-phê anh của nhà vua. Ông Gioan có nói với vua ngài không được phép lấy bà ấy. Vua muốn giết ông Gioan nhưng lại sợ dân chúng vì họ coi ông là ngôn sứ. Vậy nhân ngày sinh nhật của vua Hê-rô-đê, con gái bà Hê-rô-đi-a đã biểu diễn một điệu bộ trước mặt quan khách làm cho nhà vua vui thích. Bởi đó vua thề là hễ cô xin gì vua cũng ban cho. Nghe lời mẹ suối bảo, cô thưa rằng xin ngài ban cho con. Ngay tại chỗ cái đầu ông Gioan Tẩy Giả đặt trên mâm, nhà vua lấy làm buồn, nhưng vì đã chót thề lại thề trước khách dự tiệc nên truyền lệnh ban cho cô. Vua sai người vào ngục chặt đầu ông Gioan. Người ta đặt đầu ông trên mâm, mang về trao cho cô và cô ta đem đến cho mẹ, muốn để ông đến lấy thi hài ông đem đi mai táng rồi đi báo cho Đức Giê-xu. Thế ở đây có ai chết chặt đầu như ông Gioan Tẩy Giả không ạ? Có ai thích chết như các thánh tử đạo không? Bị voi đạp rồi bị treo cổ rồi bị lăng trì không ạ? Không ai thích hết. Nghĩ cái chết là cái ớn rồi. Nhưng mà chúng ta thấy Thánh Ignacio thành Antiochia chẳng hạn, khi mà ngài bị bắt lần thứ nhất rồi được thả ra, lần hai bị bắt nữa đưa về để xử tử, thì giáo dân họ tìm cách gom tiền bạc hay là của cải để mà chạy chọn cho ngài ra. Thì ngài viết cái thư rằng là xin đừng làm như vậy, bởi vì tôi sắp sửa được như là bị quăng vôi cho thú dữ ăn thịt, thì tôi bố mì cần phải được nghiền nát ra để làm thành tấm bánh hy sinh dâng lên cho Chúa. Và ngài cao với Chúa, nhưng mà ngài vẫn cũng có cái sự rằng co là ngài muốn sống để rao giảng, để mang tin mừng đến cho anh em. Điều đó muốn nói với chúng ta là nghĩ cái chết là mình sợ, chết trên giường mình sợ, đừng nói là chết bị chém đầu hay là quan tâm xuống dưới đen thì. Nhưng mà chúng ta thấy là ai cũng chết một lần, không ai mà không sợ chết hết. Với cái thứ hai là mình đừng nghĩ cái chết ngay, mình nghĩ đến cái gì phía đằng sau cái chết. Đằng sau cái chết mình nghĩ đến cõi thiên đàng, được gặp Chúa Ba Ngôi, gặp mẹ Maria tuyệt đẹp, tuyệt thánh, gặp các thánh, gặp được biết bao nhiêu người thân quen của mình, rồi vinh quang của mình trong nước trời. Và còn hơn thế nữa, cái chết của mình nếu là cái chết đẹp thì mang lại ơn cứu độ cho biết bao nhiêu người khác nữa. Máu của các thánh tử đạo là hạt giống sinh ra biết bao nhiêu là các Kitô hữu. Và nếu mình nghĩ tốt đẹp đó, thì ý Chúa muốn mình chết theo cách nào thì mình vâng theo ý Chúa thôi. Chúa muốn cho mình chết như là Thánh Gioan Tẩy Giả cũng được,
đau đớn một chết thoáng, nhưng mà rồi cái chết đó gặp được Chúa Ba Ngôi là muôn hạnh phúc vô tận của mình, vinh quang vô tận của mình. Gặp mẹ Maria để biết bao nhiêu, gặp các thánh, gặp biết bao nhiêu con người khác, bao nhiêu người mà mình gieo mãi lời Chúa hàng ngày ở đây, họ đọc lời Chúa của mình, họ được gặp Chúa, đây là mình sẽ thấy biết bao nhiêu người bạn bè, các thiên thần rồi. Cõi thiên đàng nó không phải là nhiễu nhiêu như ở trên trần gian này, nên nó đẹp biết bao nhiêu. Đấy, nếu mình cố gắng mình sống tốt để mình chuẩn bị cho cái chết, đi vào một cõi tuyệt vời như vậy, đi vào cõi tiên, phải không? Trên cả tất cả cõi tiên nữa. Rồi cái chết của mình mang lại ơn cứu độ cho bao nhiêu người khác nữa. Nhưng mà ông lại bị đi người con gái dùng một cái điệu vũ. Cái điệu vũ cũng là một phương tiện truyền thông, nhưng là một phương tiện truyền thông xấu, và cô ta đã dùng phương tiện truyền thông xấu đó để mà theo sát cái sinh hoạt truyền thông của mình rất hay. Lời nói của Gioan là một phương tiện truyền thông, múa là một phương tiện truyền thông, mà hai bên sử dụng khác nhau. Cái ý tưởng rất hay, mình chia sẻ lên tuyệt vời, và rồi xem ra là cái phương tiện truyền thông xấu nó thắng, nhưng mà rồi cuối cùng thấy cái gì thắng á, ai cũng thấy. Nhưng Gioan trở thành cái mẫu mực cho muôn đời, và rồi thì cái cô kia mang tiếng xấu hòa. Cũng cầu nguyện làm sao cho cô cuối đời cô ăn năn, hy vọng cái chết đẹp của Gioan cũng sẽ đánh động tâm hồn hai mẹ con. Chẳng còn là chi